trở lại với kênh YouTube cà phê mô hình giấy của mình. Rồng từ lâu đã là một sinh vật huyền thoại mà chỉ có trong các truyền thuyết. Ở các nước phương Đông như của chúng ta, như là Trung Quốc và Việt Nam, thì rồng là biểu tượng cho sự uy quyền. Nó biểu tượng cho những cái vị vua có quyền lực tối thượng để mà cai trị một đất nước. Trong một cái clip trước thì mình đã làm một cái hướng dẫn về một cái con rồng có phong cách châu Âu. Nó rất là mạnh mẽ, đứng trên 4 chân và một đôi cánh rất là lớn. Ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn làm một con rồng vàng bằng giấy này. Rồng hay còn gọi là long là một vật xuất hiện trong thần thoại phương Đông và phương Tây. Trong kinh Phật, rồng là một trong 8 bộ thiên long. Ở cả phương Đông và phương Tây thì hình ảnh loài rồng đều được biểu thị cho một loài linh vật huyền thoại có sức mạnh phi thường. Rồng ở các nước châu Á thì có nhiều khác biệt so với cái rồng ở các nước châu Âu và châu Mỹ. Tại một số nước châu Á thì rồng được mô tả là có mình rắn, vảy cá, bờm sư tử, sừng hươu, không có cánh nhưng mà đặc biệt là biết bay. Trong khi rồng ở châu Âu được mô tả giống như là một con thằn lằn khổng lồ, có cánh như là cánh dơi và biết phun lửa. Nhìn nó rất là oai vệ và mạnh mẽ hơn là rồng châu Á. Đa số các nước châu Á coi rồng là con vật linh thiêng, trong khi các nước châu Âu thì lại coi rồng là một biểu tượng của sự cái ác và hung dữ. Tại Trung Quốc và các nước lân cận khác thì rồng là một trong 4 linh vật, gồm có long, lân, quy, phụng hay còn gọi là tứ linh: rồng, kỳ lân, rùa, phượng hoàng. Thì 4 linh vật này chỉ có con rùa là có thật. Từ những cái đặc điểm mà đặc biệt đó mà rồng đã được xuất hiện trong rất là nhiều bộ phim cũng như là những cái bộ truyện tranh và phim hoạt hình. Và giờ đây mình sẽ giúp cho các bạn làm một cái mẫu mô hình một con rồng bằng giấy ngoài thực tế. Đầu tiên để làm cái mẫu mô hình giấy con rồng này, chúng ta có thể tải kit về trên trang chủ của Canon Paper Wrap, hoặc các bạn cũng có thể tải về bên dưới cái phần mô tả của clip này nhé. Với cái mẫu mô hình con rồng châu Á này, chúng ta có tổng cộng 8 trang giấy A4 và 3 trang hướng dẫn. Các bạn nên in giấy dày cỡ khoảng 180 đến 200 cm để dễ làm. Đây là bản hướng dẫn của mẫu mô hình này. Mình sẽ làm theo thứ tự hướng dẫn cho các bạn dễ xem nhé. Nếu có kinh nghiệm, các bạn cũng có thể làm theo sở thích của mình. Mình sẽ dùng kéo cắt cái mảnh số 1 ra nhé các bạn. Các bạn cũng có thể dùng dao khắc. Sau đó thì chúng ta cắt các phần ở trong mảnh số 1 ra. Sau khi cắt xong chúng ta dùng nhíp hoặc dao kẻ nếp để gấp các nếp dán lại với nhau. Tiếp đến là tô mép. Để cái mô hình của mình có thể trông liền lạc hơn, mình khuyên các bạn nên tô mép để khi chúng ta hoàn thành mô hình sẽ không lộ các mép trắng của giấy. Cuối cùng chúng ta sẽ dùng keo dán dát cái phần của mảnh số 1 lại. Các bạn có thể dùng keo sữa, keo học sinh, nói chung là hồ hay bất cứ cái gì cũng được, nhưng mình khuyên các bạn nên dùng keo sữa vì nó sẽ mau khô và dễ làm. Xong mảnh thứ nhất, giờ chúng ta làm tiếp các mảnh tiếp theo. Cắt rời, tô mép và dán lại. Chúng ta làm đến đâu thì cắt và dán đến đó nhé các bạn. Một điều lưu ý là nếu chúng ta cắt rời hết rồi mới dán thì các bạn sẽ bị rối lên vì lẫn lộn nhiều mảnh ghép khá giống nhau và mất rất nhiều thời gian để tìm kiếm. Tương tự thì chúng ta tiếp tục kẻ nếp và tô mép cho các mảnh ghép của mô hình. Đây là phần cái mũi của đầu rồng, chúng ta dán lại với nhau.
Phần hàm răng, đây là một chi tiết sẽ làm khó cho những bạn bắt đầu chơi mô hình. Chúng ta sẽ tiếp tục dán tất cả các mảnh ghép của cái đầu rồng này lại với nhau nhé. Đây chính là cái bộ răng chi chít li ti của con rồng. Chúng ta cắt rời ra và gấp các nếp gấp lại. Đây là râu mép rồng. Chúng ta bò giấy vào bên trong mô hình. Các bạn dùng những cái mảnh giấy vụn mà chúng ta bỏ đi để làm giấy bồi, dán vào bên trong mô hình. Như vậy mô hình của chúng ta sẽ trở nên cứng và chắc hơn. Tiếp đến là dán cái phần trán và những cái phần râu ở trên đầu rồng. Xong phần hàm răng trên, giờ chúng ta tiếp tục đến cái phần hàm răng dưới của con rồng và hoàn thành trang giấy thứ nhất của mô hình. Một phần của chiếc đầu rồng đã xong, các bạn có thể nhìn thấy rõ những cái chiếc răng của nó. Giờ là đến trang thứ hai, chúng ta sẽ cắt ra và làm các phần còn lại của cái đầu rồng như là sừng, râu và lông tóc. Cắt và dán cái cặp sừng rồng lại cũng như là râu và lông tóc. Chúng ta đã xong phần đầu rồng, cái phần tương đối khó với nhiều bạn tập chơi. Giờ là đến cái phần thân rồng, đây là cái phần rất là dễ để làm các bạn. Còn đây á, là những cái mảnh ghép của một cái chân rồng. Chúng ta cắt rời và làm từ cái phần dưới của cái bàn chân lên trên. Đây là cái bảng chỉ dẫn. Các bạn chú ý là chúng ta làm từng cái chân một thôi, vì nếu không á, sẽ rất dễ lẫn lộn với nhau. Cái chi tiết khó nhất á, cái mẫu mô hình này á, là nằm ở phần các ngón chân. Ngoài ra thì tất cả những cái phần còn lại á, đều trở nên dễ dàng. Xong cái phần bàn chân, chúng ta hoàn thành tiếp các phần còn lại của cái chân rồng. Và đây là hai cái chân trước của con rồng giấy. Tiếp đến á, chúng ta dán cái phần chân á, với lại cái phần thân lại với nhau. Những cái chỗ tiếp nối giữa cái phần chân và cái phần thân á, sẽ làm khó rất là nhiều bạn.
Đây là những cái mảnh ghép của hai cái chân sau, chúng ta làm tương tự như những cái chân trước. Ráp hai cái chân sau vào cái thân rồng. Giờ thì chúng ta hoàn tất cái phần còn lại của cái mẫu mô hình này. Gắn cái phần từ thân dưới đến cái đuôi lại với nhau. Giờ thì chúng ta gắn cái phần như là lông tóc còn lại để trang trí lên cái mô hình của mình. Có một điều là ở cái mô hình rồng này chúng ta sẽ có hai cái phần bị trắng ở trên thân của nó. Đây là chỗ để gắn cái phần đế, và mình thì không thích gắn cái phần đế đó nên sẽ cắt rời và dán lại vào thân. Đây là chỗ làm cho con rồng của chúng ta trông không có được đẹp mắt và liền mảnh. Sau cùng thì chúng ta cũng đã hoàn thành xong cái mô hình con rồng châu Á. Chúng ta cùng nhau nhìn lại một chút nhé. Ở cái mô hình này thì chúng ta có một cái phần đế để có thể để con rồng lên trên đó. Các bạn nếu mà không thích cũng có thể bỏ qua cái bước này. Các bạn thấy cái mẫu mô hình rồng giấy này của mình như thế nào, có dễ làm không? Các bạn hãy cho mình một chút nhận xét về ý kiến của mình nhé. Các bạn đừng quên bấm đăng ký, bấm chuông, share và like kênh YouTube Cà phê mô hình giấy của mình đến tất cả mọi người để chúng ta có một cộng đồng chơi mô hình giấy thật là lớn mạnh nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem. Mình xin giới thiệu với tất cả các bạn luôn là con rồng vàng của mình đang đứng trên một cái mô hình của một vương quốc. Nếu như các bạn là fan của những bộ phim hoạt hình nổi tiếng của Nhật Bản thì các bạn sẽ biết đó chính là vương quốc Wonder Woman mình phỏng theo một phim hoạt hình Walt Disney. Ngày hôm sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái Wonder Woman này nhé.